Nếu có một nơi trên trái đất khiến bạn nghi ngờ cả môn sinh học thì đó chính là nước Úc. Ở nơi này, động vật dường như được lập trình lại theo phong cách riêng. Có con thú có mỏ như vịt, đẻ trứng như gà nhưng vẫn được gọi là thú có vú. Có con rắn độc đến mức chỉ cần một giọt nọc cũng đủ hạ gục cả chục người nhưng nó lại nhút nhát như mèo con. Có con thằn lằn hút nước qua da. Có cả con vật luôn, mỉm cười như đang chụp ảnh selfie. Nước Úc thực sự là thế giới đảo ngược của tự nhiên. Và trong những phút sắp tới, bạn sẽ thấy vì sao nơi đây được gọi là vương quốc của những sinh vật kỳ dị. Hãy xem đến cuối video vì tôi sẽ bật mí nguyên nhân thật sự khiến hệ sinh thái Úc trở nên độc đáo hơn bất kỳ nơi nào khác trên hành tinh này. Nếu hỏi người nước ngoài nghĩ đến gì khi nhắc Úc, câu trả lời chắc chắn là kangaroo. Kangaroo không đi, không chạy, mà nhảy. Mỗi cú nhảy của nó có thể xa đến 3 mét và cao hơn 2 mét. Đuôi của nó to, khỏe, dùng để giữ thăng bằng như một chiếc chân thứ ba. Bạn có thể thấy chúng đứng thẳng, dựa vào đuôi và tung cú đá bằng hai chân sau như võ sĩ quyền Anh. Trong thế giới kangaroo, con đực lớn thường được gọi vui là boxing row. Chúng đấm nhau thật sự và trận đấu có thể kéo dài vài phút. Thắng thua quyết định ai được quyền tán tỉnh con cái. Nhìn hai con kangaroo đấu nhau giữa đồng cỏ, bạn sẽ tưởng mình đang xem giải võ thuật ngoài trời. Vỗ tay, vỗ tay! Còn chuyện nuôi con thì cực kỳ đặc biệt. Khi con cái sinh, con non chỉ nhỏ bằng hạt đậu. Nó bò vào túi của mẹ và ở trong đó hàng tháng trời, bú sữa và lớn dần. Khi đủ cứng cáp, nó ló đầu ra ngoài quan sát thế giới, rồi lại chui vào khi thấy nguy hiểm. Một số nhà nghiên cứu còn ví túi của kangaroo như căn hộ di động. Nếu bạn thấy kangaroo nhỏ ló đầu ra, chắc chắn bạn sẽ mỉm cười. Koala trông giống gấu, nhưng không phải gấu. Nó là thú có túi, họ hàng xa của kangaroo. Cả đời koala chỉ làm 3 việc: ăn, ngủ và ôm cây. Thức ăn chính của nó là lá bạch đàn, loại lá có độc với nhiều loài khác. Koala có hệ tiêu hóa đặc biệt giúp phân giải độc tố, nhưng đổi lại, lá này ít năng lượng. Vì vậy, koala phải tiết kiệm năng lượng bằng cách ngủ đến 20 tiếng mỗi ngày. Người Úc thường nói đùa rằng nếu có giải vua lười trong rừng, koala chắc chắn vô địch. Khi thức dậy, nó chỉ ăn vài chục lá rồi lại ngủ tiếp. Nhưng đừng để vẻ hiền lành đánh lừa bạn. Koala đực có thể rất hung dữ khi bảo vệ lãnh thổ. Chúng có tiếng kêu khàn, nghe như tiếng khủng long thu nhỏ. Dù vậy, người dân Úc rất yêu quý loài này. Koala là biểu tượng của hòa bình và sự yên tĩnh. Nếu bạn đến Úc, chỉ cần thấy koala đang ngủ gục trên cành cây, bạn sẽ hiểu thế nào là cuộc sống chợ. Thú mỏ vịt là ví dụ hoàn hảo cho câu nói Úc không theo quy tắc nào cả. Khi các nhà khoa học châu Âu lần đầu nhận được mẫu da của nó, họ nghĩ đây là trò đùa. Một ai đó đã khâu mỏ vịt vào thân rái cá. Nhưng khi kiểm tra kỹ, họ phát hiện đó là một loài thật. Platypus sống ở vùng nước ngọt, săn tôm cá nhỏ. Nó có mỏ mềm, cực kỳ nhạy, chứa hàng nghìn đầu cảm giác giúp phát hiện điện trường của con mồi. Đặc biệt, nó đẻ trứng nhưng lại nuôi con bằng sữa. Sữa của nó không chảy qua núm vú mà tiết ra qua lỗ chân lông. Con non liếm sữa từ da mẹ, nghe có vẻ kỳ lạ nhưng rất hiệu quả. Và bạn biết không, con đực có gai độc ở chân sau. Nọc của nó có thể gây đau kéo dài nhiều tuần. Đây là một trong số ít loài thú có vú có độc trên hành tinh. Nếu có cuộc thi động vật pha tạp nhất, thú mỏ vịt chắc chắn đứng đầu bảng. Echidna trông như nhím, nhưng thật ra là họ hàng của thú mỏ vịt. Cả hai thuộc nhóm thú đơn huyệt, tức là thú có vú đẻ trứng. Cơ thể Echidna phủ đầy gai nhọn. Khi bị đe dọa, nó cuộn tròn lại như quả cầu, khiến kẻ thù bó tay. Echidna có chiếc lưỡi dài hơn 15 cm. Wow! Phủ chất dính để bắt kiến và mối. Mỗi lần săn mồi, nó chỉ cần thò lưỡi vào tổ là có ngay bữa ăn. Khi tìm bạn đời, Echidna đực thường xếp hàng dài phía sau con cái, tạo thành đoàn diễu hành tình yêu. Cảnh tượng này rất hài hước. Echidna có khả năng sống ở nhiều môi trường, từ rừng rậm đến sa mạc. Nó di chuyển chậm nhưng kiên trì và có thể sống hơn 40 năm. Một sinh vật đơn giản nhưng hoàn hảo theo cách riêng. Thằn lằn quỷ gai sống ở sa mạc trung tâm nước Úc. Cả người nó phủ đầy gai cứng.
Nó di chuyển chậm, bước từng bước như là robot. Kẻ thù nhìn thấy đều tránh xa. Những khả năng đặc biệt nhất là hút nước bằng da. Cấu trúc da của nó có hàng nghìn rãnh nhỏ. Khi sương đêm hoặc nước mưa chạm vào, nước được dẫn theo rãnh chảy đến miệng. Nhờ vậy, nó có thể sống sót ở nơi khô hạn nhất hành tinh. Nó còn có một đầu giả sau gáy để đánh lạc hướng kẻ thù. Khi bị tấn công, nó cúi đầu thật xuống và đưa đầu giả ra trước. Kẻ săn mồi cắn nhầm, nó có cơ hội chạy thoát. Thằn lằn quỷ gai đúng là nhà sinh tồn, bậc thầy của sa mạc. Rắn taipan nội địa là loài rắn độc nhất thế giới. Một cú cắn có thể giết hơn 10 người. Nhưng thật kỳ lạ, nó lại cực kỳ nhút nhát. Rất hiếm khi người ta gặp nó trong tự nhiên. Nó sống ở vùng khô cằn miền Trung nước Úc, nơi ít người sinh sống. Thức ăn chính của nó là chuột và loài gặm nhấm nhỏ. Nó tấn công nhanh đến mức mắt thường khó nhìn thấy. Nhưng nó không bao giờ chủ động tấn công con người. Nếu bị phát hiện, nó sẽ rút lui ngay. Rắn taipan giống như một sát thủ hoàn hảo nhưng không muốn ra tay. Thiên nhiên Úc thật kỳ lạ, ngay cả kẻ nguy hiểm nhất cũng có phần hiền lành. Thằn lằn lưỡi xanh là loài phổ biến ở vùng đô thị Úc. Khi bị đe dọa, nó há miệng to và thè chiếc lưỡi xanh sáng rực. Đó là cách nó hù dọa kẻ thù, giả vờ như mình có độc. Thực ra, nó hoàn toàn vô hại. Nó ăn côn trùng, rêu, trái cây, thậm chí là thức ăn chó mèo. Người Úc rất thích nuôi nó trong vườn vì nó giúp diệt côn trùng. Một số người còn nuôi làm thú cưng vì tính cách hiền lành, thân thiện. Nếu bạn thấy một con thằn lằn thè lưỡi xanh ra với bạn, đừng sợ, nó chỉ đang dọa cho vui. Koka là loài thú có túi nhỏ sống ở đảo Rottnest. Khuôn mặt của nó luôn như đang cười, nên được gọi là động vật hạnh phúc nhất thế giới. Khách du lịch đến đảo thường chụp ảnh selfie cùng Koka. Nó không sợ người, thậm chí còn chạy lại gần xin thức ăn. Tuy nhiên, luật Úc cấm chạm vào chúng. Nếu bạn bị phát hiện cho Koka ăn, bạn có thể bị phạt tiền. Người Úc bảo vệ chúng rất nghiêm túc. Koka không chỉ đáng yêu, mà còn là biểu tượng của sự thân thiện. Quỷ Tasmania là loài thú ăn thịt nhỏ nhưng rất khỏe. Nó có lực cắn mạnh nhất so với kích thước cơ thể trong thế giới động vật. Nó có thể nghiền nát xương bằng một cú cắn. Khi ăn, nó phát ra tiếng gào nghe như tiếng phim kinh dị. Dù trông đáng sợ, nó rất quan trọng trong tự nhiên. Tasmanian Devil ăn xác chết và giữ cho môi trường sạch sẽ. Không có nó, số lượng chuột và động vật gặm nhấm sẽ tăng mạnh. Tuy nhiên, loài này đang bị đe dọa bởi bệnh ung thư lây qua tiếp xúc. Chính phủ Úc đã lập các khu bảo tồn để cứu chúng. Có lẽ, quỷ Tasmania không đáng sợ mà chỉ là một chiến binh cô độc của thiên nhiên. Giờ hãy cùng tìm hiểu lý do tại sao ở Úc động vật lại kỳ lạ đến như vậy. Khoảng 180 triệu năm trước, nước Úc từng là một phần của siêu lục địa Gondwana. Khi lục địa này tách ra, Úc bị cô lập giữa đại dương hàng chục triệu năm. Trong thời gian đó, động vật ở đây tiến hóa riêng biệt. Không có hổ, sư tử hay gấu. Thay vào đó là những loài thú có túi độc đáo. Thú có túi phát triển mạnh vì không có đối thủ cạnh tranh. Chúng chiếm hết các vị trí sinh thái, từ thú săn mồi đến thú ăn cỏ. Kangaroo thay thế linh dương. Quỷ Tasmania thay cho chó sói. Koala trở thành gấu của riêng nước Úc. Khí hậu Úc cũng rất khắc nghiệt. Có nơi nắng nóng hơn 45 độ, có nơi lạnh dưới 0 độ. Sự thay đổi khiến động vật phải thích nghi bằng nhiều cách sáng tạo. Thằn lằn hút nước bằng da. Koala ngủ để tiết kiệm năng lượng. Thú mỏ vịt săn mồi bằng điện cảm. Tất cả là kết quả của hàng triệu năm thích nghi. Úc cũng có hệ sinh thái đảo biệt lập. Mỗi đảo là một thế giới nhỏ. Trên đảo Rottnest, Koka phát triển vì không có thú săn mồi. Trên Tasmania, quỷ Tasmania trở thành vua của chuỗi thức ăn. Sự cô lập giúp các loài tiến hóa theo hướng riêng, không nơi nào có được. Nếu bạn nhìn toàn cảnh, bạn sẽ thấy Úc giống như một phòng thí nghiệm tự nhiên khổng lồ. Mọi loài ở đây đều là minh chứng cho khả năng sáng tạo vô tận của tự nhiên. Và đó là lý do vì sao thế giới luôn tò mò về nước Úc. Nước Úc không chỉ có cảnh đẹp và chuột túi, nó còn là nơi thiên nhiên thể hiện sự tưởng tượng không giới hạn. Từ thú có mỏ vịt đến thằn lằn quỷ gai, mỗi loài đều là một câu chuyện tiến hóa độc nhất. Nếu có dịp đến đây, bạn đừng chỉ nhìn, hãy lắng nghe. Vì từng tiếng kêu trong rừng, từng bóng dáng lướt qua sa mạc đều là lời kể của hàng triệu năm sinh tồn.
Cảm ơn bạn đã theo dõi đến cuối video. Nếu bạn thấy thú vị, hãy nhấn đăng ký kênh và chia sẻ để nhiều người biết hơn về thế giới kỳ diệu của nước Úc. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại!